Đúng rồi. To quá không vừa để lôi ra. Chuyện cục siêu to khổng lồ à? Vậy đã ăn sáng đâu, và đi qua đằng kia xong vào ăn bát bún xong lên chợ Phố Y xong lên rủ vàng.
Tháo ra xong à? Thế để đây chứ để quay. Cứ để nhé. Cứ nhé. Chỗ này ánh nắng. Đây, chỗ này kìa. Bị ngược sáng là ánh nắng không. Ngọn Lộc Bình. Ở bên Tây thì là Lộc Bình bên nào. Quay phát này. Rồi, quay phát nữa đi. Vòng nữa không. Rồi đẹp vậy thôi nhá.